Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ gói bánh úng nha, bánh úng nhân thịt với trứng muối. Với cái kiểu này thì mình thấy nhà nhà đều gói được luôn, nhanh ngon mà hạt nếp nó mềm dẻo, giống y như là cái kiểu truyền thống vậy đó, mà nhanh cấp tốc luôn. Mình không có cần tốn nhiều thời gian giống như cái kiểu ngày xưa phải nấu 10 tiếng. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện cái món bánh úng ngon nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị ở đây 200g đậu xanh. Đậu xanh này các bạn vo rửa cho sạch ha, rồi cái mình ngâm nước ít nhất cũng khoảng 2 tiếng cho nó nở. Phần đậu đã vo rửa sạch để ráo, cho hết vô trong nồi nha. Mình sẽ đi nấu cái phần nhân trước. Các bạn cho vào đây 600ml nước, bắt lên trên bếp sẽ nấu cho sôi. Khi đậu sôi lên nó có bọt thì các bạn hớt bọt nha. Mình hớt bọt sạch rồi cái để lửa nhỏ nấu cho nó cạn lại. Bên đây thì mình có 1 kg nếp. Nếp này là mình ngâm hồi tối nè, ngâm với cái nước lá dứa xay ra đó, ngâm qua 1 đêm hoặc là 10 tiếng để cho hạt nếp nó nở. Mình xả sạch rồi cái để cho nó ráo nước luôn. Đậu xanh này là đậu xanh hạt, mình cũng ngâm 1 đêm nè, cho nó mềm chút nữa mình cho vào bánh luôn. Rồi bây giờ mình chuẩn bị là 400ml nước cốt dừa, cho vào trong chảo mình sẽ xào với 1 kg nếp. Thêm vào muỗng canh muối để cho bánh nó đậm đà. Các bạn nấu cho cái nước cốt của mình nó sôi lên. Thì cái phần nước cốt này với cái nếp này là hạt nếp nó sẽ dẻo, nó vừa luôn. Rồi tiếp theo thì cho nếp vô mình xào nè. Các bạn xào với lửa vừa thôi ha, để cho nước cốt dừa nó rút từ từ vô trong nếp thì hạt nếp nó sẽ nhanh mềm. Cái bước này giúp cho cái bánh của mình rút ngắn thời gian nấu. Còn theo cái kiểu truyền thống thì không có cần phải xào trực tiếp ở trên lửa vậy đâu, chỉ cần trộn nước cốt dừa đặc. Quay qua đây thì cái phần nhân của mình nó khô ráo, nó cạn nước vậy là được rồi nè. Mình sẽ tắt bếp, cho nó ra rồi thêm vào đây muỗng canh đường, muỗng cà phê muối, chút xíu tiêu xay. Trộn đều lên, trộn đều cho hỗn hợp muối và đường nó tan đều ở trong nhân. Tại vì nhân của mình còn nóng cho nên là mình trộn nhanh tay ha, cho nó tan ra rồi cái để qua một bên. Cái này là thịt ba rọi nè, mình xắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ. Mình ướp vào trong này hạt nêm, tỏi, đường và chút xíu tiêu xay. Bên đây là cái lòng đỏ trứng muối, mình rửa với rượu xong rồi cái hấp 5 phút cho nó chín. Đậu xanh thì mình cũng hấp 15 phút cho nó chín luôn. Để gói bánh thì mình chuẩn bị lá chuối. Mình có ở đây 2 miếng lá, chiều ngang là 1 gang tay nha, 2 miếng nhập lại. Thêm 1 cái miếng nhỏ mình lót ở bên trong nữa. Rồi bây giờ các bạn sẽ gói nha. Mình xếp nó lại giống như là cái hình tam giác vậy đó, để nó ra cái bánh nó sẽ đều. Múc cái phần nếp vô. Nếp mà các bạn xào với nước cốt dừa trước vậy nó dễ gói lắm. Tiếp theo là cho nhân đậu xanh vào giữa. Rồi cái mình để miếng thịt vô ha. Thịt này thì mình cắt nhỏ rồi, không có lớn quá đâu. Cái bánh gọn gọn cái cho cái trứng muối vô, đậu xanh hạt. Rồi cái múc thêm phần nhân đậu xanh lên trên. Cái phần đậu xanh hạt các bạn thích thì mình cho, còn không thích thì bỏ qua cũng không sao nha, tại mình cho thêm cho nó ngon Cuối cùng là một cái lớp nếp mình phủ đều lên cái phần nhân. Gói bánh thì mình sẽ túm thành 3 góc ha, túm cho nó đè cho nó sát tay vô, để khi mà bánh của mình nấu nó không có bị nông nước. Rồi vậy là được rồi nè. Túm cho nó càng chặt thì cái bánh nó càng ngon. Dây buộc, cái bánh này mình làm cũng gọn gàng cho nên là mình dùng cái cọng dây, mình chỉ cần buộc chéo qua 2 đường thôi nha. Nhớ gậy siết cái tay. Mình siết vậy nè, cái bánh nó giã, khi nấu nó không nông nước, mà khi chín thì bánh nó dẻo ngon nữa. Rồi cuối cùng chốt cái mối lại, các bạn thắt gút luôn, buộc cho nó sát tay. Mình buộc cho nó chặt luôn để cho cái bánh của mình nó ngon, nó dẻ. Rồi vậy là xong rồi nè. Bánh nhỏ gọn nên mình buộc 2 đường dây thôi, còn nếu mà các bạn gói hơi lớn hơn thì buộc 3 đường dây nha. Xéo qua thêm một lần nữa.
Vậy là được cái bánh ú rồi đó. Tương tự thì các bạn cũng làm giống vậy nha. Mình nhớ là cái bánh đó mình phải siết mấy cái đường của cái mép lá phải chặt để thôi nó bị nông nước á. Siết tay vô, buộc xong hết rồi nè. Các bạn cũng gói tương tự những cái bánh còn lại nha. Mình gói nhỏ gọn, không có lớn quá đâu. Cắt cọng dây cho nó gọn, chườn cái mối dây chút nữa mình buộc những cái bánh còn lại vô. Làm xong thì các bạn buộc lại luôn, đặng mình thả vô trong nồi mình nấu á, cho nó dễ vớt lên ha. Mình làm xong rồi nè. Bắt sẵn nước sôi thì các bạn hãy thả bánh vô để cho hạt nếp nó chín, không bị sượng. Và lót ở bên dưới những cái miếng lá dụng dụng á, đè nó xuống cho nó đừng có nổi lên trên mặt. Đậy nắp lại, nước đã sôi thì mình để lửa lớn, mình sẽ nấu trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Đúng 1 tiếng đồng hồ thì các bạn tắt bếp rồi cái mình để thêm khoảng 3-4 tiếng nữa nha, cho nó giữ ấm á. Thì mình để trong cái nồi vậy nè, giữ ấm lâu, cái hạt nếp nó sẽ nhừ ngon và cái bánh nó cũng ngon nữa. Bây giờ sẽ vớt lên. Bánh này chỉ còn hơi ấm nhẹ thôi à, tại mình để 4 tiếng ở trong nồi rồi đó. Vớt lên thì mình xả sạch lại với nước. Các bạn rửa vậy thì bánh mình để được lâu nha, nó không có bị hôi lá. Rửa xong rồi thì để cho nó ráo nước. Rồi cái mình để khoảng vài tiếng thì mình mới ăn nó mới ngon. Đây là phần bánh mình nấu từ buổi trưa, bây giờ tới buổi chiều luôn. Giờ cũng gần tối luôn rồi đó. Làm bánh 1 ngày, từ lúc gói bánh cho đến bánh chín là nguyên ngày luôn á. Bánh rất là ngon. Thì tổng cộng cái bánh này mình ra được 13 cái bánh á. Tháo ra thì thấy hạt nếp nó nhừ ngon ha. Chẻ bánh ra nè. Bên trong rất là đều luôn, nếp và nhân đều nhau. Nếp nhiều quá cũng ngán ha. Mà nhân và nếp nó đều vậy nè, nó nở và nó ngon. Nhìn rất là bắt mắt luôn. Ngon lắm các bạn. Ăn á, không có thua gì cái bánh truyền thống luôn á, chỉ với 1 tiếng đồng hồ mình nấu thôi. Rút ngắn được rất là nhiều thời gian luôn. Ngon y như bánh ngày xưa, không có tốn nhiều công, thay vì các bạn phải nấu tới 10 tiếng. Mà làm cái kiểu này á, nhanh cấp tốc để có bánh ngon thưởng thức trong dịp Tết mà ít tốn thời gian nữa. Thường á, bây giờ á, cuộc sống bận rộn. Và đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh ú thịt này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.